chào các bạn, mình là Trà. Chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình xin được chia sẻ với các bạn trải nghiệm của mình tại công viên Bạt Nhún Jump Arena đang khá thu hút giới trẻ dạo gần đây tại tầng 3 trung tâm thương mại Bixi Thăng Long. Theo như mình được biết thì cơ sở này của Jump Arena khá bé so với các cơ sở khác ở Sài Gòn cũng như Hà Nội. Chính vì vậy ở đây cũng có khá ít các hoạt động trò chơi. Phần lớn diện tích ở đây là phần bạt nhún, có đường bạt dài và cả các ô bạt vuông, có cả bạt dốc nữa. Mình cũng không biết gọi vậy có đúng không. Bên cạnh đó là một bể bọt biển giống như kiểu nhà bóng vậy. Ngoài ra còn có khu trong cùng là các trò chơi mà mình thấy giống như trong chương trình thử thách Sasuke. Nếu bạn nào có xem thì chắc sẽ biết. Có leo núi trong nhà, leo dây thừng vân vân. Mình đã có một sự lựa chọn không hề khôn ngoan một chút nào, đó là mặc quần bò để đi chơi ở Jump Arena ngày hôm nay. Nhưng thật lòng thì đấy không phải là lý do vì sao mà mình chơi không tốt ở trong cái màn leo núi này đâu. Thật ra là bởi vì cha sinh mẹ đẻ mình đã là một người hoàn toàn không biết chơi thể thao, không phải là một người giỏi vận động rồi. Thì mình chuyển qua phần chính của trò chơi ngày hôm nay đi. Đó là phần bạt nhún. Không biết tại sao nhưng mà mình chỉ cần nhảy 2 đến 3 cái thôi là mình đã thấy đau đầu, chóng mặt rồi. Tiền đình đấy. Ngoài ra chúng ta có thể kết hợp chơi bạt nhún với một số các bộ môn khác như là bóng rổ này. Thật sự là một con người không biết chơi thể thao mà ném bóng rổ ở cự ly gần như vậy mà còn không vào nữa. Xấu hổ quá. Ném đi. Đúng rồi. Cái đi. Nếu các bạn đến lần đầu và chưa biết cách chơi, các bạn có thể nhờ các nhân viên ở đây dạy một vài trò nhào lộn từ đơn giản đến phức tạp. Các bạn ấy sẽ hướng dẫn vô cùng nhiệt tình luôn. Nhìn các bạn ấy làm thật sự là vô cùng đơn giản luôn ấy. Nên các bạn hãy xem tiếp để xem đấy nó như thế nào nhé. Các cháu ở xung quanh nhìn mình cười ngặt nghẽo. Thôi, không làm được theo hướng dẫn thì mình tự chơi theo cách của mình vậy. Một điểm đặc sắc nữa ở Jump Arena đó chính là bể bọt biển. Nó giống như nhà bóng vậy, nhưng thay vì chứa đầy bóng thì nó chứa đầy các cái miếng bọt biển to, hộp vuông như thế này. Và ở bên ngoài thì được bọc bằng da rất là mềm. Vậy cho nên các bạn khi mà ngã vào đó thì không sợ đau đâu nha. Nhìn các cháu biểu diễn nhào lộn mà cô chỉ biết tròn mắt nhìn thán phục. Điểm 10, điểm 10. Nhìn chung thì mình thấy với 140.000 cho một giờ chơi ở đây thì khá là vừa phải. Tuy nhiên so với các cơ sở khác thì ở đây sẽ khá là ít trò chơi và diện tích cũng khá bé nha. Các bạn có thể tham khảo thêm Jump Arena ở Tăng Bạc Hổ, nghe nói là rộng hơn và nhiều trò chơi hơn. Jump Arena cũng có bán các combo vé dành cho học sinh, sinh viên. Các bạn có thể tham khảo tại website jumparena.vn để biết thêm chi tiết về giá vé, chương trình khuyến mại nha. Còn bây giờ thì chúng mình đi ăn tối đây. Vận động 1 giờ liền như vậy cũng đói lắm rồi nè. Và hôm nay chúng mình sẽ cùng dùng bữa tối tại San Phu, một địa chỉ đồ ăn Trung Hoa và dim sum khá là nổi tiếng ở Hà Nội và mình cũng rất là thích, ở trung tâm thương mại Vincom Metropolis, Đào Tấn, Hà Nội. Điểm gây ấn tượng với mình nhất đó chính là món sữa đậu nành nóng được phục vụ trong chiếc ấm siêu xinh này. Cộng thêm hương vị tươi ngon như sữa đậu nành nguyên chất nhà làm nữa. Điểm 10 cho chất lượng. Và đây chính là mâm đồ ăn dành cho 3 người của bọn mình. Hầu hết các món ăn mà bọn mình gọi thì đều là há cảo, xíu mại và bánh cuốn. Các món há cảo, xíu mại ở đây đều có một đặc điểm chung, đó là vỏ rất mỏng và mình cực kỳ thích điều đó. Mình không hề thích món dim sum nào mà có vỏ dày rồi nhân tí tẹo teo ở bên trong cả, ăn như thế nó không đã ấy, và còn gây béo nữa các bạn ạ. Ngoài ra còn có 2 món nữa khá là đặc sắc mà mình rất là thích, đó chính là sườn heo và chân gà hấp tàu xì. 2 món này được nêm nếm khá là vừa miệng, không bị mặn quá và
quan trọng là cực kỳ mềm nha. Đây là món làm mình khá bất ngờ, tên là há cảo tôm bó xôi, tất cả bó xôi ấy các bạn. Lúc đầu mang ra mình cứ nghĩ người ta dùng phẩm màu cơ, mình nhìn nó xanh ngắt luôn. Nhưng khi cắn vào miệng thì vị cải bó xôi rất rõ, chứng tỏ là họ dùng cải bó xôi cho vỏ bánh thật ấy. Và cuối cùng là một món không thể thiếu trong một bữa ăn dim sum của mình, bánh bao kim sa thần thánh. Bánh bao ở đây có vị ngọt hơn so với những nhà hàng khác mà mình từng ăn, vì vậy mà vị trứng muối chưa thực sự rõ. Nhưng với một món ngọt tráng miệng cuối bữa thì nó khá là ổn áp đấy. Xong bữa tối rồi, chúng mình phải đi làm thêm bữa tráng miệng nữa cho đủ bộ chứ nhỉ. Từ khi Hà Nội vào thu, mình luôn lên cơn thèm các món chè, đặc biệt là chè khoai dẻo. Vậy nên lần này nhất định mình phải lôi kéo mọi người đi cùng. Chúng mình ăn tại quán chè Đà Nẵng ở 36 Hàng Cót. Ở đây cũng có rất là nhiều loại chè cho các bạn lựa chọn. Nhưng tình yêu của bạn Trà mãi dành cho chè bưởi, dày, cùi, bùi bùi và chè khoai dẻo thơm ngọt, nhiều màu sắc vui mắt này thôi. Món tráng miệng mà bạn ưa thích là gì? Comment ở bên dưới cho Trà biết với nha. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Rất mong nhận được sự ủng hộ từ các bạn. Và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha. Bye!